Xin kính chào công tử. Tiểu thơ, trong hoàn cảnh này mà tiểu thơ còn gọi tôi là công tử, sao tôi nghe nói chua chát quá. Công tử còn giận. Tôi đâu dám giận, mà làm sao tôi giận được. Trước tấm chân tình cao cả mà tiểu thơ đã dành tặng cho một kẻ đã xa cơ, đã trải thân luôn là chừa phong trần, trong cuộc đời gia trá bạc đen, vinh nhục đã quá nhiều. Tôi vẫn còn có tiểu thơ là một cách tri âm, cứ xử với tâm chân tình, xoa dịu niềm đắng cay. Là kẻ trắng tay nên đành ôm phần, xin cứ nặng lời bìa mai. Em đang ước mặt đợi chờ, những quốc hồn của ai. Tiểu thơ ơi, tôi vẫn còn nặng nợ ơn nghĩa tiểu thơ đã tả mấy cho vừa. Tôi muốn nói những sao nghẹn lời, biết bao giờ mới trả xong. Trần Lan ơi, em đâu dám sanh học đòi với trang nghĩa phụ ngày xưa. Đã cắt tóc ban lấy tiền, tiền chồng lại kinh nâng thi. Đây gói hành trang trang chưa một ân tình, và số bạc mòn thiếp đã chẳng chịu qua những ngày nắng sương tầm tao. Em xin trang trọng trao tay, ân cần đưa tiền dừng quán vì nặng nghĩa cao thường, bước ra dòng lệ giáo thị phi. Ngài bạc hộ tên đề đạt danh mong tổ, em đâu dám mong cùng ai vui đạo sương tùy. Vì xin vàng chung nghĩa thương thi, xin với cha em phải nghĩa điều ân. Vì đây khi mình vẫn trắng đôi tay, Trần Lan, còn đây là chiếc áo lụa em kết bằng tơ tâm sự. Đêm từng đêm em đã cố công mai giữa thăm thầm, đôi bóng đèn khuya mà dần trong hiu quạnh, thầm nguyện cầu ai lập chút công danh, dành hình dung mong ai chấp chờ mất tiếp lửa, cô rơ gương lá dạo cho đủ sang học thi, miệng đọc sách giang tay lia đập mùi. Em gặp giờ cho rồi chiếc áo hầu cho vàng
là Quỳnh Nhá. Đường lại kinh xa biết ngàn sương gió, chàng hãy mặc vào cho ấm lúc gieo sương. Lòng kỳ vọng chàng ơi xin hãy nhớ, áo lụa nghèo phải thay bằng áo tràng nguyên. Quỳnh Nhá, Quỳnh Nhá ơi, nhận vật trao tay ta nghẹn ngào muốn khóc. Trần La, trần rớt lửa yêu đương, ta nguyện cùng ai thề chen chớ chung tình. Lòng ta trơn buông dầm trường đinh, tay ôm máu ấp vào chống ngực mộng, chưa mặc mà hơi ấm đã len vào từng kẻ tóc chân tơ. Giữa mày bên mình mảnh áo lụa, ta nhớ hoài thời luân lạc ở nơi đây. Bước băng trầm trời đất cùng lá lai trong nồi đắng cay, có nhiều vị ngọt hương nồng. Trần Lan ơi, Trần Lan ơi, xin đừng nặng quá mong thôi vì ngộ đôi với trai già. Không, Quỳnh Nhã ơi, sự bất nghĩa của cha em dưới ngọn đồi hèn mong, con tình của em thì cao vời vời như ngọn Thái Sơn. Cay đắng ngày nào không còn nữa trước tấm chân tình cao cả của Quỳnh Nga. Chịu cơ hàng để giữ vẹn sắc son, em xứng đáng trải danh địa thù. Đời nhiều cơ cực mà quá nhiều hạnh phúc, ta biết phải nói làm sao cho tròn vẹn thâm tình. Buổi tiễn đưa sao quá nhiều bình tĩnh, xúc động nào làm cho lệ rưng rưng. Kể từ đây cho đến ngày nhắm mắt lời đã trao, ta nguyện giữ vẹn hương thề. Thủy chung vàng dình đó người vàng dâm đắng chân, lòng như bông nguyệt theo lên dầm sôi. Xin tạm biệt, xin tạm biệt.